Hello everybody, it's 8 o'clock on Monday evening. And it's time to study the Bible again with David and Tom. Yeah, thank you. Chào quý vị và các bạn, mỗi tối thứ hai thì 8 giờ chúng ta có buổi talk về Kinh Thánh cũng như bài kinh nghiệm ở trong Chúa cùng với mục sư Tom. Hello, how are you today? Just fine. Yeah. So, how was your day? Quite well. I did a normal workout at the gym this morning and I feel a little bit tired as a result. But other than that, I think I'm doing fine. That's right. So I am so glad to see you again, and also we wish you guys have a very good day of listening to our word. Chúng tôi hy vọng là quý vị sẽ nghe lời Chúa và có thời gian vui vẻ nhất để chúng ta có thể học lời Chúa cũng như là kinh nghiệm được tình yêu của Chúa qua cái phần chia sẻ của chúng tôi. So what is the topic today? Well, normally we like to talk about the Bible, but today we're going to talk about a book that talks about the Bible. Okay. Thông thường thì chúng tôi sẽ nói về Kinh Thánh, nhưng mà ngày hôm nay chúng tôi sẽ nói về một cuốn sách rất là hay ha. Cuốn sách nói về lời của Chúa. Here's the book. Và đây là cuốn sách này quý vị. Quý vị có thể thấy. The title of the book is How to Read the Bible for All It's Worth. Và cuốn kinh sách này thì là làm sao để đọc. Tôi nói lại ha. Làm sao để đọc Kinh Thánh để có tất cả những cái giá trị của Kinh Thánh. It's by two theologians, Gordon Fee and Douglas Stewart. Và được viết bởi hai nhà thần học, đó là what is that name again? Gordon Fee and Douglas Stewart. Okay, hai người đó đó. Gordon Fee is a extremely well-regarded biblical critic. He works on the original manuscripts of the Greek New Testament. He's an authority on what they call textual criticism. Okay. Wow, that's name. Okay, that's Gordon Fee. Okay. Gordon Fee, yeah. Thế thì cái ông về học giả này á, Gordon Fee là cái người mà làm việc ở trong kinh Thánh á, nói chung là về tiếng Hy Lạp. So Greek and what? Mainly the Greek manuscripts of the New Testament. He's an authority on them. Đó thì là trong phần Tân Ước, trong cái ngôn ngữ Hy Lạp thì ông là cái người chủ nhiệm về cái ngôn ngữ Hy Lạp trong Kinh Thánh ha. And he comes out of the Assembly of God church denomination. So he's the founder? He's the founder of Assembly. Oh no, he just comes out of that denomination. But he's probably the one of the most respected Protestant theologians from that denomination. He's extremely famous. Okay. You said he comes out from Assembly of God? Yeah, he's a member of the Assembly of God churches. He comes from that particular theological background. Right, I'm sorry, yeah. Như vậy thì tôi sẽ xin giải thích lại ha. Thì cái ông mà Gordon Fee thì có nghĩa là ông là từ cái hội thánh Are, là Assembly of God đó. Are thì ông là một nhà học. Ông là một cái học giả rất là được tôn trọng trong giới Cơ đốc của chúng ta. So he's the New Testament expert. Và ông là cái người chuyên gia về Tân Ước đó thưa quý vị. And Douglas Stewart is a professor at Gordon Conwell Theological Seminary. Và ông cũng là chuyên gia cũng như là giáo sư ở trong cái trường what is that name again? That school? Douglas Stewart. Yeah, Douglas Stewart là cái trường học về lời Chúa đó. And he's a professor of the Old Testament. So Gordon Fee is the expert. They're both experts in both of them, by the way. So this Gordon Fee and Douglas Stewart, they're both professional at one is theologian, one is in Old Testament, one in New Testament. Right, exactly that. So they cover both of them well. And like most good theologians, when I say they specialize in the New Testament, they know that very well. They also know the Old Testament very well. And the Old Testament guy specializes in the Old Testament, but he knows the New Testament quite well. Right. Như vậy thì chúng ta có thể thấy ha, là Gordon Fee thì là chuyên gia về Tân Ước, nhưng mà Douglas Stewart thì là chuyên gia về trong thời kỳ Cựu Ước. Nhưng mà cả hai đều rất là chuyên nghiệp cũng như là am hiểu rất là rộng trong vấn đề cả Tân Ước và Cựu Ước, nhưng mà mỗi người thì chuyên hơn về một bên. And when this book was published, they were at almost 500,000 of these books have been sold. 500,000? 500,000. Wow. Is it bestseller? I would say on this particular topic, it may be the best one that's out there. Okay. Như vậy thì chúng ta thấy là bán gần cả hơn 1/2 triệu
bản này ở trên thế giới. Thế thì chúng ta thấy là đây là một cuốn sách khá là phổ biến, phải không nào? And so I would recommend that you look at I put a link on our page here that gives you a link to a summary discussion of how to read the Bible for all it's worth in English. Như vậy thì cái cuốn sách này tôi có để cái link website ha trên cái trang của chúng tôi. Nếu như quý vị muốn xem thì chúng ta có thể click vào đó và chúng ta xem thông tin nhiều hơn về cuốn sách đọc Kinh Thánh này để có tất cả giá trị của Kinh Thánh cho. And I found out that there are quite a few other websites also talking about this book. Và cái cuốn Kinh Thánh này đó thì có rất là nhiều website mà đề cập đến và cái cuốn sách này đó thì có rất là nhiều website mà người ta nói về cuốn sách này. Là tôi nhắc lại cái tựa đề của nó là làm thế nào để đọc Kinh Thánh để có được tất cả các giá trị của nó, phải không ạ? So people here in Vietnam whose English is good enough, you'd have ability to access and find out what this book is talking about. Và những người ở Việt Nam thì ai có thể nói tiếng Anh tốt thì chúng ta thậm chí có thể đọc được bằng tiếng Anh thì cái ý nghĩa sẽ không thay đổi nhiều. Now what I tell my friends in America, I tell them to buy a copy of this book. Và tôi hay nhắc và cũng như giới thiệu tất cả những người bạn của tôi ở Mỹ á, là mọi người đó có thể mua cuốn sách này. Then I tell them to read the book. Và rồi kêu họ đọc cuốn sách này. And then after they've read the book, I tell them to read it a second time. Và sau khi đọc rồi thì tôi kêu là đọc nữa đi. That book is this important. Tại vì cuốn sách này rất là quan trọng. So the Bible can have a lot of pitfalls as to really understanding what it's saying, and so this book will help you to have a lot of practical advice that will help you in your individual Bible study and also in your individual ability to interpret the scriptures without making mistakes. Như vậy chính cái cuốn sách này sẽ là cái cuốn sách để rồi chú giải thích thêm cho chúng ta để chúng ta hiểu về về cuốn Kinh Thánh. Có những chỗ mà chúng ta sẽ bị dễ nhầm lẫn, không thể hiểu được thì cuốn sách này sẽ là một câu trả lời cho những ai cần học thêm về lời của Chúa. So just to give you a few examples of some of the pieces of advice that this book gives. Và cho quý vị một vài thêm thông tin ha mà cuốn sách này sẽ cho chúng ta. And let's take an example from the book of 1 Corinthians. Ví dụ như là ở trong Corinto nhất đi. Or even 2 Corinthians, the Corinthian letters. So there's Thì two of nói them. chung là trong thư Corinto, kể cả trong Corinto nhì cũng được luôn. And oftentimes there's some fairly puzzling Bible verses there. What's verse then? Bible verses that when you read them, you're not quite sure what you should do with them. Như vậy thì trong Kinh Thánh có rất là nhiều những cái câu gốc nói về những cái câu mà khó hiểu đó, thì chúng ta sẽ giải quyết bằng cái thông tin thêm trong này. For example, there are verses saying that women should wear their hair long, but men should not. Hair long, ok. Yeah. Có nghĩa là có những câu nói là người nữ thôi thì để tóc dài được, nhưng mà người nam thì không nên. So the question that comes to mind is, well, is the Bible telling us that men should have short hair always and women should have long hair always? Cho nên là chúng ta đặt câu hỏi rằng như vậy Kinh Thánh đồng ý là để người nam để tóc dài hay là để tóc ngắn, hay là chỉ là để cho có người nữ để tóc dài thôi? Or is Paul only referring to a situation that was important at that particular church at that particular time? Hay là Phaolô chỉ là nhấn mạnh trong thời điểm đó và cái hội thánh đó thôi, thì ông mới khuyên như vậy thôi. One thing that people tend to forget when they read the Bible Và một điều mà người ta có xu hướng quên á trong khi mà họ đọc cái Kinh Thánh is when we're reading the New Testament, we're reading a document that's almost 2,000 years old. đó là chúng ta đọc về you talk about New Testament. Yeah, the New Testament. Là cuốn sách Tân Ước chứ không có nói đến Cựu Ước ha. Tân Ước là một cuốn sách mà được viết 2.000 năm trước rồi. So Matthew through Revelation, all of that is, pretty close to 2,000 years ago. Cho nên là từ Matthew đến Khải Huyền thì tất cả cuốn sách này được viết 2.000 năm trước. So it requires a little bit of background understanding sometimes of what the people are talking about and what these particular Bible verses meant to the people who first heard them. Cho nên là chúng ta cần phải biết là những cái người viết này như thế nào, và những cái người mới nghe về thư tín này của thời kỳ Kinh Thánh lúc bây giờ thì họ sẽ phản ứng như thế nào. And the real skill is to try to understand what the people in Corinth
understood when Paul wrote something to them. Như vậy thì tại vì cuốn sách này là cuốn sách Corinto, cho nên mình phải hiểu là những người Corinto này hiểu như thế nào, tại vì đây là cuốn sách mà Phaolô viết cho họ. So one of the rules is a very common sense rule. It says that a biblical text can never mean anything today that the original people wouldn't have understood what it meant as they read the verse. Okay, so you mean that at that time they would read and not having that understand like we have today? Well, it could be different. Oftentimes it could be the same. For example, you shall not commit adultery. That's something that doesn't change, right? So it could be that some of that. Right. But on the other hand, Paul also gives advice about whether someone should marry or not marry. Okay. And he gives a temporary advice. Oh, by the way, I think right now it's better if no one gets married at all. So are you planning to get married? Oh, I am. Do you know the Bible tells you it's better if you don't get married at all? Is that? That's what it says. Oh, is that Paul saying? That's Paul saying that. I wish I could He's see saying it Paul. to you. Okay. Or is he? So Paul says there's some amount of people that do not marry, right? That's what he said there. So it's important to understand that, because otherwise you might have a well-meaning Christian who reads in the Bible and says, I recommend that you don't get married at all. Oh, gosh. My girlfriend, she won't understand. I know, right? Okay. Thế thì khi chúng ta viết về phân đoạn Kinh Thánh á, thì chúng ta nên nhớ là có những cái người mà được nhận cái thư tín đó, ví dụ như là những người Ephesos, những người Corinto lúc bây giờ họ nhận cái thư tín này từ Phaolô viết về Corinto nhất, Corinto nhì đó, thì thời điểm đó họ sẽ nhận cái thông tin đó và họ sẽ hiểu khác, hoặc là họ sẽ hiểu khác với lại chúng ta hiểu lúc bây giờ, lúc này. Đó, thì cho nên là tại vì cái khác nhau về không gian và thời gian, thì những cái thông tin lúc bây giờ mình phải rất là học về chắc là văn hóa phong tục lúc bây giờ, và cái bối cảnh là quan trọng nhất. And there's other places, for example, in some of the teachings of Jesus, where you have to recognize a form of speaking that is somewhat less than direct. Vì đó cái cách nói chuyện, ví dụ như là người ta nói chính thức trân trọng hơn, thì người ta sẽ không có nói quá trực tiếp và thẳng thắn. For example, Jesus said that if your hand offends you, you should cut your hand off and throw it away. Yeah. Ví dụ như Chúa Giêsu nói là nếu như mà cánh tay của chúng ta phạm tội thì chúng ta cắt tay đó và đến giục đi, vứt đi. So what Jesus is saying is it's better for you to not sin against God with your hand and go to heaven with your hand missing than to go to hell with your hand still on your arm. Right. But I hope when you get to heaven we will restore everything. Well, I think in the first place, you need to recognize that Jesus is using a type of speech called exaggeration. Okay. Yeah. Thì giải thích lại cái vấn đề mà chặt cái tay và vứt đi đó là tại vì Chúa muốn chúng ta như thế nào. Có nghĩa là thay vì mình mất cái cánh tay mà mình xuống địa ngục, mình lên thiên đàng chứ mất tay nhưng mà mình được lên thiên đàng, còn hơn là cả thân thể mình đi xuống địa ngục vì cái tội lỗi đó. I mean, if Christians really always did what Jesus said in these verses, it'd be very interesting. Like, I'm walking down the street and I see a very good-looking girl. What do you cut then? Ok, và thầy Tâm nói cho một cái ví dụ rất là hay. Ví dụ như là nếu như mọi người mà có khả năng làm theo Chúa Giêsu nói đó, thì nếu như đi ra ngoài và mình nhìn thấy một cô gái rất là đẹp và nói là wow. Oh, but Jesus said if your eye sins against you, pluck out your eye and throw it away, because it's better to go to heaven with only one eye than to go to hell with two eyes. I know, right? Wow. I have to consider that as a serious thing, but you know, I haven't seen anybody do that. Is that, you know? But the Bible says That's that. what the Yeah, verses Jesus say. said, yeah. Như vậy Chúa Giêsu nói là nếu như mình nhìn cô gái đó với cái sự thèm muốn, thì thay như vậy thì mình bóc mình ra luôn, mình vứt đi, thay vì là cả thân thể mình đi vào trong địa ngục. So the purpose of Jesus' speech is to grab the attention of his audience and to underline the importance or the gravity of sin. People tend to take sin as something, sin's just a little bitty thing. But Jesus says, no, sin is very serious. You need to treat it as serious. Cho nên cái việc mà Chúa Giêsu nói như vậy là để cho người ta biết là tội lỗi thực sự là nghiêm trọng. Tại vì mọi người nghĩ là tội lỗi không có gì hết, nhưng mà Chúa muốn cho mọi người biết rằng tội cái gọi lại là trọng lực của lực hút của tội lỗi nó rất là nghiêm trọng, cho nên chúng ta phải đối xử với tội lỗi, chúng ta phải gọi là nghiêm túc để rồi xử lý tội lỗi. So my own observation is I think most people are doing a good job with these
particular verses of not taking them in the extreme form, because you don't see a lot of Christians going around like this here, not being able to see everything. Cho nên tôi nghĩ là mọi người đều không có lấy những cái vấn đề này làm nghiêm túc lắm, tại vì họ biết điều ý Chúa muốn nói ở đây. Cho nên bởi vì thế cho nên các cơ đốc nhân không có mù què quặt, không bị chặt tay gì đó. Không phải, tại vì tôi nghĩ là bất cứ ai cũng đã phạm tội những tội này rồi. Okay, so those are some of the things that they talk about, and there's a wide variety. The Bible is full of different types of literature. Cho nên chúng ta cũng thấy là đó chỉ là một vài những cái điều mà họ có nói ở trong này, nhưng mà Kinh Thánh thì có rất là nhiều những cái văn bản ở trong này. In fact, I think one of the more impressive things about the Bible is the fact that it's such a coherent book, from the book of Genesis all the way out to the end of the Bible in Revelation. Coherence. It means it sticks together, it holds together. Okay. It makes sense from the beginning to the end. Cho nên là cuốn Kinh Thánh là một cuốn rất là có một cái thể thống nhất chung với nhau. Nó không có bị gọi là contradict, nó không có một cái gọi là nghịch lại ý tưởng của nhau, và nó có một cái gọi là mối liên hệ từ sáng thế ký đến Khải Huyền thì không chỗ nào gọi là nghịch lại chỗ nào hết. And that's one of the things they talk about. They talk about the narrative story of the Bible, learning how, starting with what happened in the Garden of Eden with Adam and Eve, and then going through to the early parts of the book of Genesis to get to Abraham, and Abraham following the Jewish people through all their history up to the time when Christ is born, and then up to the church. It's just learning the story of the Bible is very, very helpful for making sense of the Bible. Đó thì qua những cái câu chuyện của Kinh Thánh, ví dụ như từ Adam, sau đó tới Abraham, sau đó tới những cái gọi là sau đó thì tới thầy của Chúa Giêsu chẳng hạn, mình bỏ qua rất là nhiều năm rồi từ Chúa Giêsu đến các thầy các hội thánh đầu tiên, thì chúng ta thấy rằng qua cái việc mà Kinh Thánh có những cái câu chuyện rất là rõ ràng như vậy, thì làm cho người ta thấy là một cái lành, một cái gọi là cái mạch câu chuyện và không có kết thúc. And then there are other parts of the Bible also that are very literary in their nature. For example, things like the Psalms and the Proverbs. Và có những cái sách ở trong Kinh Thánh thì viết rất là mang tính thơ ca này quý vị. Nó có thể là cũng bài thơ, ví dụ như là thi thiên này, rồi châm ngôn, viết rất là hay. So all in all, a lot of very good advice in how to read the Bible and how to study the Bible in this book. Và nói chung thì cuốn sách này tôi vừa giới thiệu là một cái cuốn rất là cần thiết, cũng như là cho những người mà học về Kinh Thánh và giải thích thêm về tất cả những gì mà chúng ta không hiểu được. Thì cái cuốn này là làm thế nào để đọc Kinh Thánh để có được tất cả những giá trị thật của nó. I think someone who is familiar with this book and then listened to something that Mother God sect that came from Korea that's been talked about here in Vietnam recently, had someone read this book, they would have been easily able to turn aside the things that they were saying, because the things that group are saying just simply don't make biblical sense. Cho nên là ai đó mà đọc cuốn sách này thì cũng sẽ có thể dễ dàng có những cái dẫn chứng cụ thể để chống lại tất cả những cái gọi là tín lý của Tà giáo. Vừa rồi có thì hội thánh Đức Chúa Trời Mẹ gì đó mà chúng ta biết, thì cuốn này là một cái gọi là công cụ tốt để mà chúng ta có thể đọc, để chúng ta có thể chống lại tất cả những điều này. Cuốn này tên tiếng Anh là How to Read the Bible for All It's Worth. Yeah, I just want to remind the name again. Okay, good. That's it. How to read the Bible for all it's worth. Now, one last thing I would say that probably the next most a very common thing is to look for things in the Bible and say that, oh, science either says this is so or says that it can't be so. And oftentimes some people say, oh, I don't even want to think about the Bible because I believe in science. Và nhiều người thì họ nói là tôi tin vào khoa học và tôi không tin vào cái Kinh Thánh lời của Chúa, ví dụ như thế. And just think chronologically. It means to think when you're thinking about time for just a minute. Đó, ví dụ mình suy nghĩ về thời gian đi chẳng hạn. So nowadays we live in the wonderful 21st century. Is that correct? That's 21st. Okay. Yeah. I'm just kidding. I know. Okay. Thế kỷ thứ 21 chúng ta đang sống, phải không nào? Suy nghĩ về dòng thời gian đó. And we have lots of things that weren't there in the Bible. Those part of the Bible is about 3,500 years ago. So
things like telescopes, microscopes, and computers, and a scientific worldview. All these things weren't available during the time of Moses, for example. Thì đó, ví dụ như 3.000 năm về trước, những điều trong Kinh Thánh đó, những cái gọi là kính hiển vi hay là kính thiên văn, tất cả những cái gọi là công cụ các nhà khoa học thì những thời về ông Môi-se trước đó thì làm gì có, phải không nào? So you really can't ask Moses to have written the book of Genesis describing the creation in such a way that would sound very good for somebody who's a modern day biological scientist. Cho nên chúng ta không thể kêu ông Môi-se phải viết theo cái cách của cái người mà bữa nay mình phát minh ra một cái môn là môn khoa học nữa, thì đây là không viết theo cái phong cách đó. But many people say, oh well, I believe in science because the Bible is obviously wrong. Và nhiều người thì lại cứ nói rằng tôi thì tin vào khoa học bởi vì Kinh Thánh thì cứ sai thôi. Well, if we take those same people back and move them back 3,500 years in time, and they had the education of those days, they're going to write just like what Moses wrote. That's what the best writing, right? At that time, I think. Yeah. Và tôi nghĩ là nếu như mà đem mấy cái người này về trong cái thời của Môi-se thì chắc chắn họ cũng sẽ viết giống như Môi-se viết thôi. Bởi vì tôi nghĩ là chắc là Môi-se là một người mà có cái học thức rất là cao đến bây giờ nên mới viết được lại. So there's two mistakes here. One mistake is to try to shout back 3,500 years and say, hey Moses, you've got your scientific facts wrong. Thì có hai phương pháp. Một thì chúng ta sẽ chọn phương pháp đầu tiên là chúng ta sẽ nói với Môi-se là Môi-se ơi, phương pháp của ông viết sai rồi. And Moses is going to shout back, scientific facts, what's that? Và Môi-se sẽ nói lại, những cái yếu tố khoa học, cái đó là cái gì vậy? Because he doesn't know anything about it. Bởi vì ông Môi-se thì không có biết những cái điều này. And then the other thing is to try to find things in the Bible that prove scientific theories of some sort or another. Cho nên là I didn't get it, I'm sorry. Some people like to find things in the Bible that prove scientific facts. Có nhiều người mà tìm những cái dẫn chứng trong Kinh Thánh để rồi chứng minh những cái gọi là cái điều của khoa học bây giờ đó. Okay. So basically, again, that would just be a coincidence if it did happen, because again, the writers of the text weren't thinking that way, did not have the vocabulary for that, and anything that did go that way would be coincidental, yeah. Và nếu như mà chứng minh được thật như vậy thì có thể là một cái sự trùng hợp, và thực tế là tại vì họ không có cái suy nghĩ theo cái cách của chúng ta, theo cái cách như cái thời buổi như bây giờ đó. Nhưng mà có nghĩa là không phải là không có những cái điều đó, vẫn có những cái sự có. It's true that the Bible has a lot of supernatural things that happen. Thực tế thì Kinh Thánh đã chứng minh và có thật những cái điều gọi là siêu nhiên xảy ra. And it's true that the modern age likes to say miracles can't possibly happen. Và nói thật thì trong cái thế giới hiện đại bây giờ thì mình cũng hay nói là những cái điều phép lạ đó, những cái điều gọi là diệu kỳ đó thì không thể xảy ra được. But actually, there's no way to prove that miracles can't happen because, again, science can't do anything with miracles once one does happen, so they can only conclude that they always never happen. So scientists is unable to speak really about miracles one way or the other. Cho nên là kể cả các nhà khoa học cũng không chứng minh được là những cái phép lạ đó thực sự không xảy ra, bởi vì nó có xảy ra và khi nó xảy ra mọi người cũng không có giải thích được, phải không ạ? Cho nên là cái hai phương pháp này là giải thích thế này, giải thích cái kia thì tôi nghĩ là nó cũng như nhau thôi. But the miracles that are done in the Bible by God are miracles that reveal what God is like. Nhưng mà những phép lạ mà Chúa đã làm ở trong Kinh Thánh thì đã bày tỏ chính Ngài là ai. So I think we can lay it up here. We could say a whole lot more on this last topic, but I think it would get too complicated for our believers or our listeners. So we may pick this up. We'll pick this up maybe later on in another form, but I think it's a very important topic, but it's a very complicated topic. Như vậy thì mình nghĩ là đây một cái chủ đề gọi là chắc có lẽ một bữa nào khác mình sẽ tiếp tục, bởi vì thời gian của chúng ta không còn nữa, cho nên chúng tôi xin tạm dừng tại đây và see you guys, hẹn gặp lại next time. Bye everybody. Yeah, see you.